Hành vi của con mụ Quế Hoa ngày càng trở nên khó chịu. Cô ta quen thói tung hoành trong nông trại, cái gì cũng muốn chiếm làm của riêng. Từ quần áo, đồ dùng đến những thứ làm ra được, cô ta đều muốn vơ vét vào tay. Ban đầu, Ibu vẫn cố nhịn, không muốn đôi co với con mụ đó. Vì nghĩ mọi người cùng sống trên mảnh đất này, nên giữ lại chút thể diện cho nhau. Nhưng lòng tham của Quế Hoa mọc lên như cỏ dại sau mưa. Cô ta ngày càng trơ trẽn, đến cả đồ ăn, công cụ và vật liệu mà Ibu vất vả chuẩn bị cũng bị cô ta lấy không sót thứ gì. Mỗi lần lấy, con mụ đó lại tỏ ra như thể việc ấy là điều hiển nhiên, vừa làm vừa lẩm bẩm, sợ người khác không nghe thấy. Không khí trong nông trại luôn bị bao trùm bởi sự hiện diện khó chịu của cô ta. Đi đến đâu, chỗ ấy liền trở nên nặng nề. Ibu nhìn tất cả trong im lặng, trong cơn giận âm ỉ. Anh không phải người hay động tay động chân, nhưng lần này Quế Hoa đã thật sự chạm đến giới hạn. Điều khiến anh phẫn nộ là cách cô ta đối xử với Azima. Azima là người hiền lành, tỉ mỉ, chưa từng tranh chấp với ai. Vậy mà con mụ đó cứ tìm cớ hành hạ, sai bảo. Thậm chí có khi chính con mụ Quế Hoa xả rác bừa bãi mọi thứ rồi bắt Azima dọn dẹp. Mỗi khi thấy Azima cúi đầu, lặng lẽ làm việc, cô ta lại nở một nụ cười đắc thắng, như đang tận hưởng cảm giác được điều khiển người khác. Ibu từng nhiều lần cảnh cáo Quế Hoa đừng bao giờ ức hiếp Azima và những người khác, nhưng cô ta chẳng bao giờ nghe. Ngược lại, còn cười đều và buông ra những lời châm chọc cay nghiệt như đang chế giễu sự bất lực của anh. Dần dần, Ibu hiểu rằng dù anh có nói gì thì con mụ đó cũng sẽ không bao giờ thay đổi. Cô ta giống như một cơn bão quay lại mãi, chỉ cần ai đó nhẫn nhịn thì cô ta sẽ quay lại mạnh mẽ hơn trước, gây ra hỗn loạn lớn hơn. Tất cả sự phẫn nộ dồn nén bấy lâu nay cuối cùng cũng bùng nổ trong lòng Ibu. Anh đã chịu đựng quá lâu và giờ thì anh nhìn rõ sự ngạo mạn của cô ta, vượt quá giới hạn của một con người. Lồng ngực anh phập phồng dữ dội, ánh mắt lạnh như gió thổi qua đá tảng. Con mụ Quế Hoa vẫn đang lẩm bẩm trong miệng, giọng điệu mang đầy tức tối, nhưng tay thì lại không hề chậm. Cô ta thậm chí còn định mang luôn cái xẻng về cái lều rách của mình. Ibu cuối cùng cũng không nhịn nổi nữa. Anh bước lên, giận dữ đến cực điểm và vung tay đẩy mạnh cô ta ra. Con mụ Quế Hoa lảo đảo vì lực đẩy bất ngờ, chân trượt đi, suýt ngã xuống đất. Nhưng cô ta không dừng lại, trái lại càng tức tối, lao đến gần hơn. Cô ta giơ tay định đánh Ibu. Hai người giằng co, không khí tràn ngập bụi đất và sự căng thẳng nặng nề. Ibu lại vung tay lần nữa, lần này là một cơn bùng nổ thật sự, động tác mạnh mẽ, mang theo sức nén của bao nhiêu giận dữ. Tiếng hét của Quế Hoa vang lên xé toang khoảng không trong nông trại. Cô ta bị đánh lùi liên tiếp, nhưng miệng vẫn không ngừng chửi rủa. Giọng cô ta cao và chát, như muốn kéo hết sự chú ý của mọi người xung quanh. Thế nhưng điều đó chẳng thể thay đổi được gì. Ibu như con thú bị dồn đến đường cùng. Anh không còn muốn nhẫn nhịn nữa, cũng không thể tiếp tục nhìn cô ta làm khổ Azima và phá nát nông trại này. Con mụ Quế Hoa bị đánh đến kêu thất thanh, giọng vẫn gằn lên đầy ương ngạnh và tức tối. Cô ta vùng vẫy trên đất, vừa kêu ca vừa chửi Ibu, nhưng sự ngạo mạn trong mắt cô ta đã hoàn toàn sụp đổ trước sự cứng rắn của Ibu. Bụi đất bay lên cả ánh sáng mặt trời, không khí đặc quánh lại vì căng thẳng. Lồng ngực Ibu phập phồng kịch liệt, ánh mắt đầy nặng trĩu. Anh nhìn khung cảnh trước mắt, cảm thấy một nỗi trống rỗng khó tả. Đó không phải là niềm vui, cũng chẳng phải chiến thắng, mà là một cơn kiệt sức. Sau cơn bão nén quá lâu, con mụ Quế Hoa có rúm lại ở một góc, vẫn lẩm bẩm oán hận, giọng run run. Cả nông trại chìm trong im lặng, chỉ còn tiếng gió lướt qua mặt đất. Ibu đứng đó, tay vẫn dính bụi đất, lòng trống rỗng đến khó tả. Anh biết tất cả điều này không phải điều anh mong muốn, nhưng đối diện với sự độc ác của Quế Hoa, anh đã không còn đường lùi. Buổi sáng nơi nông trại vẫn nắng rực rỡ, nhưng vào khoảnh khắc đó, bầu không khí nặng như sắt đè chặt lấy lòng người, khiến ai nấy đều nghẹt thở.
Thời tiết dần trở lạnh, sự chênh lệch giữa ngày và đêm ngày càng rõ. Con mụ quế hoa ở nông trại càng lúc càng cáu bẩn và khó chịu. Cả ngày cô ta cau có, bực dọc, ban ngày nắng vẫn còn gắt, nhưng đến chiều tối, chỉ cần gió thổi qua là lạnh buốt đến tận xương. Trong chiếc lều rách không khí ẩm thấp và ngột ngạt, đến đêm thì hơi lạnh tràn vào từng khe vải. Con mụ quế hoa quấn chặt tấm chăn cũ mà vẫn thấy lạnh thấu da thịt. Cô ta đi qua đi lại trong góc trại, miệng không ngừng lẩm bẩm, trong lòng bốc lên ngọn lửa căm thù. Cô ta nghĩ rằng mọi khổ sở, tủi nhục là do người khác gây ra, chứ chẳng có lỗi gì của bản thân. Cô ta nhớ lại những ngày còn được nuông chiều trong làng, chỉ cần hơi không vừa ý là đã có người vội vàng dỗ dành. Còn bây giờ, ai còn coi cô ta ra gì? Milad thì mặc kệ cô ta, Azima thì tránh mặt. Càng nghĩ cô ta càng tức, ngực như bị nghẹn lại, mỗi hơi thở đều nặng như lửa. Cái lều tạm bỡ ấy, cô ta đã chán đến tận cổ. Ban ngày thì nóng như lò hấp, ban đêm lại lạnh như băng đá. Cô ta trở mình mãi không ngủ nổi, lòng ngập tràn oán hận, nghĩ rằng mọi người đang cố tình hành hạ mình. Con mụ quế hoa trút hết cơn giận lên người Azima yếu đuối. Cô ta nhìn cảnh đó, lại thấy một cảm sướng run bần bật hết cả người, như thể chỉ có vậy mới khiến cô ta tạm quên cảnh khổ của mình. Nhưng niềm hả hê ấy chẳng kéo dài lâu, nó nhanh chóng bị oán hận mới lấp đầy. Cô ta lại bắt đầu để mắt đến nhiếp ảnh gia. Cô ta cho rằng ông ta đối xử quá tốt với Ibu, ngày nào cũng mang đồ cho con anh ăn, thậm chí còn mua quần áo mới mà chưa bao giờ cho cô ta thứ gì. Cô ta coi đó là sự khinh thường, là cố tình sỉ nhục mình, thế là lại bắt đầu chửi bới, nói toàn những lời cay nghiệt. Cô ta đi khắp nông trại, vừa đi vừa hét, muốn cho cả thế giới biết mình bị oan ức. Nhưng những trò đó chỉ khiến mọi người càng thêm chán ghét. Ibu thật sự không chịu nổi nữa, đã vài lần khuyên cô ta nên từ bỏ, nhưng con mụ quế hoa chẳng còn biết điều gì đúng sai, cứ như rơi vào cơn giận dữ vô tận không lối thoát. Khi chiều xuống, gió bắt đầu nổi lên, tấm vải lều bị thổi phần phật, nhưng quế hoa vẫn không chịu yên. Cô tức giận đá đổ cái xô nước văng ướt cả chân mình, rồi chỉ tay vào khoảng không mắng loạn lên. Cuối cùng, Bibu cũng không chịu nổi nữa, anh cầm cây gậy quất mạnh mấy cái, tiếng gậy rơi trên người cô, nghe giòn và vang dội, lan khắp khoảng sân trống của nông trại. Giọng quế hoa gào thét, chát chúa và xé lòng, nhưng cô không hề tỉnh ngộ, ngược lại càng hét to hơn, như thể chỉ có tiếng ồn mới giúp cô chứng minh mình còn tồn tại. Gió mỗi lúc một lạnh hơn, cô ngồi thụp xuống đất, hai tay nắm chặt nắm bùn, hơi thở gấp gáp. Nỗi đau thể xác không khiến cô tỉnh táo, mà càng khiến hận thù sâu thêm. Cô nhìn về phía dãy nhà sáng đèn xa xa, trong lòng dấy lên nỗi ganh tị và căm hờn. Cô cho rằng mình khổ sở là do người khác gây ra, chứ chẳng phải lỗi của bản thân. Nỗi oán giận cứ xoáy trong ngực, không tìm được lối thoát, chỉ còn cách chửi rủa để trút bớt. Giọng cô lẫn trong tiếng gió, lúc cao lúc thấp, như bóng người vỡ vụn. Cô vẫn lẩm bẩm một mình, cả người run lên vì lạnh, hai tay ôm lấy cánh tay, rồi chui trở lại trong lều, vẫn chưa chịu yên. Gió bên ngoài quất vào mép lều, phát ra những tiếng lách tách nhỏ, còn trong lòng cô, oán khí vẫn âm ỉ, như ngọn lửa chẳng thể dập tắt, cháy trong cái lạnh buốt của màn đêm. Also,